Kinh tịch đao ư? Nó có gì hay không mà Hoàng Ảnh phải cõng nó trên lưng lâu đến như vậy? Đám người đang vây quanh thanh đao được cắm trên một hòn đá, bọn họ đang vểnh tai lên nghe một ông già giới thiệu về đao. Đây chính là thanh bảo đao gia truyền mà tổ tông của gia tộc chúng tôi bỏ công ra đúc nên, nó có tên là kinh tịch đao. Hứ, đao gì mà dì xét đen nhẻm, chẳng có gì cho thấy đây là thanh kinh thế bảo đao như đồn thôi. Kinh tịch đao nhìn qua thì rất bình thường, thế nhưng từ khi đúc tạo xong chưa có ai đủ sức nhấc được nó lên, do hơn 100 năm qua cô tịch ở đây nên buồn bã u ám mà thành ra như vậy. Nghe ông già kể đến đây đám người tỏ ra bất ngờ dữ lắm. Cái gì, 100 năm qua không ai nhấc được nó á? Đúng vậy, đến ngay cả tổ tiên tôi là người đúc tạo ra nó thế mà cũng chẳng thể chế ngự nổi nó. Kinh tịch đao là bảo vật gia truyền 3 đời, nhưng nhìn thấy nó chịu cảnh hiu quạnh 100 năm chẳng khác gì phế liệu nên động tâm không nỡ. Lần này mở ra hội chợ là mong muốn tìm cho đao một người chủ xứng tầm. Nghe ông già tuyết giáo quảng cáo về đao một người liền bước tới trước. Chưa biết có phải là bảo đao hay không nhưng ta nên chiếm trước rồi tính sau, ta không tin không nhổ được nó ra. Hắn ta nhanh chóng cầm vào cán đao, nhưng khi tay của người này vừa chạm vào thì lập tức bị cắt xé đứt đoạn. Dị cảnh xảy ra ông lão liền lên tiếng giải thích. Thanh đao này không ai nhấc lên được không phải vì quá nặng, mà là vì nó quá sắc bén, chỉ là cán đao thôi mà đao khí cũng có thể đoạn thạch phân kim. Kẻ đầu tiên thất bại đương nhiên sẽ có kẻ khác lên thay, thế nhưng kết quả thì đều thê thảm như nhau. Nhìn thấy những người lên đều lần lượt thất bại làm ông lão càng thêm buồn bã, còn những người chứng kiến thì đều hoảng sợ cực độ, đám người hiếu kỳ vì kinh sợ thanh đao tà dị đều dạt ra xa không dám đứng gần. Nhưng không phải là tất cả, có một thanh niên hai mắt vẫn dán chặt cái nhìn vào kinh tịch đao. Kẻ sợ đao thì sao xứng được với đao. Người có tướng mạo uy mãnh đang đứng dạng háng nhìn đao chằm chằm đó chính là Hoàng Ảnh thời trẻ trâu. Anh ta lững thững tiến về phía kinh tịch rồi dùng hai tay vồ lấy cán đao. Chỉ với một cái giật mạnh, Hoàng Ảnh đã rút được kinh tịch đao ra khỏi tảng đá trước sự kinh ngạc của quần hùng. Lão nhân thấy vậy thì vừa mừng vừa lo. Ông ta mừng vì thanh niên húng liều này đúng là rất khỏe, còn lo là vì chắc gì hắn ta trụ lại được với cuồng tính của đao. Đúng như những gì lão nhân lo lắng, kinh tịch đao sau thoáng bất ngờ đã bắt đầu giãy giụa, đao khí sắc bén cuồn cuộn tỏa ra cắt nát hai cánh tay của Hoàng Ảnh. Kinh tịch cứng đầu làm Hoàng Ảnh cũng phải thất kinh, thế nhưng cũng chính vì sự đánh đá này của kinh tịch đã kích phát Hoàng Ảnh lên cơn. Anh ta tổ mạnh 10 thành công lực quyết thi gan với nó. Thấy Hoàng Ảnh cố quá, lão nhân sợ anh ta sẽ vì thế mà quá cố nên giơ bàn tay mình lên cảnh tình. Nhìn thấy gì không con trai, không biết khó mà lui thì kết cục cũng như lão đây, nếu ngươi biết khó mà lui thì còn có cái để nhặt rau múc nước. Lão nhân chân tình khuyên can là thế, ấy vậy mà Hoàng Ảnh lại phun ra những lời mỉa mai. Ông thân là người sở hữu đao này mà còn không dám hy sinh vì nó, chả trách kinh tịch vì sự nhu nhược đó mà vô quang. Hoàng Ảnh sau khi một hồi cầm nắm nghe ngóng thì cảm thấy thương cảm cho kinh tịch, anh ta không nghe lời can gián của lão nhân mà còn nắm đao chặt hơn. Đao kình sắc bén là máu từ cánh tay Hoàng Ảnh bắt đầu chảy dài, những giọt máu đỏ tươi nóng hổi của Hoàng Ảnh cứ thế từ từ nhuốm thẫm từ cán đến lưỡi của kinh tịch đao. Người và đao cứ thế thi gan với nhau, Hoàng Ảnh hai tay nắm chặt kinh tịch, ánh mắt không rời khỏi lưỡi đao, còn kinh tịch vẫn rung lên bần bật không ngớt. Sư phụ, thằng điên kia đã đứng đó ngây đơ ra một ngày một đêm rồi, máu của hắn đã thâm đẫm thanh đao, còn sắc mặt thì trắng bệch như thư cuối, có phải là hắn đã oỏng chó rồi không? Lão nhân tiến lại dòm ngó một hồi rồi buông lời thương cảm. Các hạ có lòng tâm sự với đao, nhưng cũng vì đao mà vong mạng oan uổng, thôi thì cũng là kiếp số đã tận, hãy yên nghỉ đi cho khỏe ma. Lão nhân đưa tay lên đặt xuống vai của Hoàng Ảnh như muốn vỗ về cho anh ta lần cuối, nhưng ông ta nào biết đó là hành động làm mình sẽ phải hối hận. Bàn tay của lão nhân vừa chạm vào thì lập tức đứt thành trăm mảnh, hốt hoảng nhìn lại lão nhân dường như đã hiểu vì sao. Người của hắn ta sao lại sắc bén như một thanh đao, chẳng có nhẽ hắn ta và đao đã dung hòa làm một. Lão nhân vừa rên rỉ xong thì đôi mắt của Hoàng Ảnh cũng mở trừng ra sáng quắc, anh ta vung mạnh đao múa may như lên đồng. Đao ảnh loang loáng rũ bỏ đi máu và màu của thời gian, kinh tịch đao như được thoát thai hoán cốt, lưỡi đao dần sáng bóng phát ra hào quang rực rỡ. Tốt lắm hảo đao, nhà ngươi đã bị ta cảm hóa mà phát ra hào quang hồi sinh rồi. Lão nhân cũng là lần đầu được nhìn thấy kinh tịch đích thực, thế nên quên hết đau đớn hồ hởi vui mừng. Hoàng Ảnh tưởng ông già đòi lại đao vội lên tiếng. Như lời rêu rao của ông thì đao này đã thuộc về tôi rồi. Lão nhân đương nhiên đâu dám đòi lại, ông ta cung kính trao cho Hoàng Ảnh vỏ đao. Hoàng Ảnh đút kinh tịch vào vỏ đánh dấu một chương mới cho thanh thần binh này. Hoàng Ảnh cứ thế quay người bỏ đi, Tiểu Đồng im lặng nãy giờ bông la hoằng. Chủ nhân ông xem, trên vách núi sao lại có máu, nhìn lên vách núi lão nhân biết có chuyện liền nói Tiểu Đồng mau cùng mình rời đi.
Thì ra những đường đao vớ vẩn khi nãy của Hoàng Ảnh đã cắt đứt cả một ngọn núi lớn, ngọn núi sập xuống đè lấp đao cốc, nó như báo hiệu chương buồn của kinh tịch đao đã đóng lại chôn vùi vĩnh viễn. Chuyện cũ thoáng qua, trở lại màn mèo đuổi chuột của hai đại cao thủ, Nhiếp Phong cậy mình chạy giỏi không chịu dừng làm Hoàng Ảnh bực mình. Ông ta biết không thể đuổi kịp Nhiếp Phong nên đã cho kinh tịch xuất vỏ, Hoàng Ảnh toàn lực nhắm Nhiếp Phong bổ mạnh, đao kình tạo ra một vệt kim quang xẻ dọc bầu trời. Kinh tịch xuất vỏ làm đất trời biến sắc, cả lớp mây dày đặc trên trời cũng bị nó cắt ra làm hai. Đao kình dồn bước tới gần, Nhiếp Phong biết không chơi không được nên liền đạp chân xuống suối nước. Anh ta thuận theo dòng chảy dùng cước quét nhanh một vòng. Nước được hất lên quán đầy kình lực tạo thành một thanh đao khổng lồ, thủy đao va chạm hoàng kim đao khí lập tức tạo ra tiếng nổ chói tai, những giọt nước chia nhỏ hạo kình của kinh tịch phân ra tứ tán hóa giải mãnh lực. Hoàng Ảnh thấy Nhiếp Phong dĩ nhu chế cương hóa giải đòn này thì rất vui mừng, vì như thế ông ta đã có lý do để phải xuất ra đao chiêu chân chính. Hoàng Ảnh xoáy mạnh người bay lên xúc thế sử ra đao chiêu thứ nhất, đao chiêu chém ngang này có tên là Hoành Mi Trảm. Hoàng Ảnh luyện đao nhiều năm sáng tạo ra thất thức đao ý, chiêu số của ông ta khác hẳn các cao thủ từ trước tới nay, trong đao chiêu không chỉ có sự bá đạo mà còn hàm chứa sự khốc liệt vô cùng. Một chiêu Hoàng Mi Trảm cắt đứt dòng chảy của con suối, Hoàng Ảnh ý muốn không cho Nhiếp Phong có chỗ mượn lực, sau đó lập tức áp sát anh ta. Canh me chuẩn chỉ Hoàng Ảnh lập tức xuất đao thứ hai, đao này có tên là Tĩnh Kinh Tâm. Tĩnh Kinh Tâm được Hoàng Ảnh lấy cảm hứng từ nỗi u sầu mà sáng tạo ra, khi Nhiếp Phong còn lơ lửng ở lưng chừng không, thì thiên đao vạn ảnh đã như một cái lồng bàn chụp nhốt lấy anh ta trong khốn sầu thành. Đao chiêu thì lạ, đao kình thì bá, nhưng dù bị những thứ vừa lạ vừa bá đó bao vây Nhiếp Phong vẫn rất bình tĩnh. Nhiếp Phong sống đủ lâu để biết trên đời này vốn dĩ chẳng có gì gọi là hoàn mỹ, vì đến bao cao su còn bị thủng nữa là, thế nên đao này dù ngụy dị đến đâu ắt cũng phải có chỗ sơ hở. Đao kình nhanh chóng siết chặt vòng vây, Nhiếp Phong lộn trái nhảy phải để vừa tránh né vừa cảm nhiễm đao này. Không có cuộc vui nào có thể kéo dài mãi, cũng như không có nỗi sầu nào là không giải được. Nhiếp Phong thầm nghĩ để giải được sầu ngoài bia rượu ra còn phải biết được nguyên nhân, mà nguyên nhân thì thường được chôn giấu rất sâu. Nghĩ rồi Nhiếp Phong xoáy nhanh như trong chóng, mỗi đường đao của Hoàng Ảnh là một nỗi sầu. Nhiếp Phong thi triển lôi lệ phong hành rồi cắt đôi nỗi sầu ở nơi đao ý thấp nhất. Quả nhiên đúng như Nhiếp Phong đoán mò, lôi lệ phong hành xuất ra từ cước của Nhiếp Phong đã đánh trúng đao chiêu yếu nhất, nó đột phá vòng vây giúp Nhiếp Phong lần mình xuống dưới lòng sông. Hoàng Ảnh từ lúc rút kinh tịch đao ra vẫn chẳng có chút thượng phong thì rất kinh ngạc, lại thêm hai chiêu liên tục bị phá khiến ông ta giận càng thêm giận. Hoàng Ảnh vội bừa thêm một đao với theo truy kích Nhiếp Phong, đao khí dù là chém với vẫn rạch đôi dòng nước xuống tận đáy sông, đáng tiếc là chỉ tìm thấy cá chứ Nhiếp Phong chẳng biết đã biến đi đâu. Hoàng Ảnh đạp nước phóng lên tìm kiếm, thấy bạn mới quen tìm mình Nhiếp Phong liền hú gọi. Hoàng Ảnh nhìn sang thì thấy Nhiếp Phong đang chơi trò lướt sóng bằng một cành cây. Hoàng Ảnh quyết không để mồi ngon chạy mất, ông ta khom người đạp chân lên đao mượn lực bật búng người đuổi theo. Đuổi bắt thì không bằng Nhiếp Phong nhưng khinh công của Hoàng Ảnh vẫn là hạng nhất đẳng, chớp mắt ông ta đã đuổi kịp Nhiếp Phong rồi tung ra đao thứ ba là Nộ Vấn Thiên bổ xuống. Đao kình thổ ra lập tức đẩy nước sông giạt ra đến trơ cả đáy, nhưng chẳng biết có phải là do sợ quá đến chết giấc rồi hay không, mà chẳng thấy Nhiếp Phong có biểu hiện chống đỡ chi cả. Hoàng Ảnh tu vị đao pháp kinh thiên động phách, kinh tịch đao sắc bén cực kỳ, kỳ nhân phối hợp với kỳ binh, ấy thế mà lưỡi đao khi chạm đến vai của Nhiếp Phong thì không thể nhấn sâu hơn nữa, chuyện quái quỷ gì đang diễn ra ở đây vậy kia. Trở lại chuyện chủ bộc Vô Danh đang yên đang lành lại kéo nhau đến quấy Thạch Gia Bảo. Vô Danh lâu nay ở ẩn, chẳng hiểu là bị ngứa hay gì mà lại cùng Quỷ Hổ đến đây, rồi đòi gặp Thạch Đình Thiên uống trà nói chuyện. Vô Danh tiền bối ghé tệ xá đúng là chuyện đại hỉ, nhưng gia phụ gần đây bận nhiều chuyện trong Bảo nên không có rảnh, vì thế mong tiền bối biết ý mà về đi. Quỷ Hổ nghe người trong Bảo nói lời từ chối thì lên tiếng năn nỉ ỉ ôi, đám con cháu của Thạch Đình Thiên hội ý, do sợ tin Thạch Đình Thiên bỏ chốt bị lộ nên nhất quán chối từ. Lời từ chối lần nữa được truyền xuống thì Quỷ Hổ liền có ngay hành động, ông ta nhanh như chớp đã bay thẳng lên mái tháp canh, đám con cháu Thạch Đình Thiên la hoảng ngăn cản nhưng Quỷ Hổ chẳng thèm nghe cứ thể xông vào. Quỷ Hổ là người có khinh công tốt nhất trong ba nô bộc của Vô Danh, đám con cháu Thạch Đình Thiên dù vai u thịt bắp võ vẽ kiêu dũng, nhưng để cản được Quỷ Hổ thì như vậy là chưa đủ. Quỷ Hổ cứ thế xâm nhập sâu vào bên trong Thạch Gia Bảo, tiếng kẻng báo động vang lên dồn dập, nhân mã trong Bảo cũng túa ra truy đuổi càng lúc càng đông. Hướng mà tên này đang đi tới là Linh Thiên Bảo Tháp, hắn thực chẳng phải đến đây để thăm ông già đâu, để đề phòng vạn nhất thì hãy phóng Thiên Vũ Phi Hoa đi. Khi Quỷ Hổ chỉ còn cách Linh Thiên Bảo Tháp một mái nhà thì đột một thuốc nổ được cài sẵn trên mái phát nổ,
trong thuốc nổ còn được trộn thuốc kịch độc, chỉ cần tiếp xúc hay hít vào lập tức sẽ vong mạng. Quỷ hổ là người giang hồ nên thoáng nhìn đã biết, ông ta lập tức đổi hướng phóng người xuống dưới đất. Bên dưới nhân mã của Thạch gia dù đông nhưng không đủ bản lĩnh để cản quỷ hổ, ông ta cứ thế một mạch xông qua cửa lớn. Thạch gia bảo là cấm địa nên cơ quan trùng trùng, ngay khi quỷ hổ vừa thò đầu vào thì một cánh cổng siêu to khổng lồ đã được hạ xuống. Cánh cửa ngàn cân rơi nhanh nhưng đáng tiếc vẫn không thể nhanh bằng thân thủ của quỷ hổ. Chân của quỷ hổ vừa chạm đất đã có ngay cơn mưa diều búa đón tiếp, nhưng quỷ hổ ngoài khinh công ra còn có tuyệt kỹ hổ trảo dùng cho cận chiến. Chỉ với vài đường cơ bản quỷ hổ đã phá được vòng vây trước mặt. Quỷ hổ thông chốt phóng đi làm đám người Thạch gia hoàng hồn kinh hãi, bọn họ la hét xua người đuổi gấp, vì nếu canh việc này không xong thì cả nhà họ Thạch chắc chắn không ai sống sót. Thế nhưng khi đuổi vào đến sau hậu viên thì quỷ hổ không còn chạy nữa, ông ta chẳng hiểu là vì mệt hay gì mà lại đứng ngây đơ như Từ Hải. Tưởng quỷ hổ cùng đường bọn người Thạch gia lao người tới vồ, nhưng cả bọn ngay lập tức há mồm kinh ngạc, vì chẳng hiểu bằng cách nào lão già vô danh đã đứng sừng sững ở giữa sân. Đám người Thạch gia vội lui ra sau khi thấy trên sân thanh đại đao kinh thiên cắm xuống đất quá nửa, còn chủ nhân của nó là con trai cả của Thạch Đỉnh Thiên đang ngồi thở dốc. Thạch Dũng là chủ lực trong phòng tuyến cuối cùng ở chân bảo tháp, võ công của anh ta là được chân truyền của cha, cũng là người mạnh nhất chỉ đứng sau cha mình. Cả đám người Thạch gia khi thấy Thạch Dũng ngồi im mắt lim dim, mồ hôi nhễ nhại, thì đều biết anh ta đã chiến bại dưới tay vô danh nên cực hoang mang khiếp sợ. Bỗng một tiếng chuông vang lên cực lớn, nó khiến vô danh cũng phải giật mình chau mày. Người đang giã chảy đó là Thạch phu nhân, người con thứ nghe tiếng chuông này biết rằng mẫu thân đang sử ra sát chiếc cuối cùng, nó có tên là rơi sấm. Những người vừa đến khi nghe tiếng chuông cũng vội vã lui nhanh ra sau. Tiếng chuông còn chưa dứt thì trong sân chẳng còn ai ngoài hai chủ bộc vô danh. Khi thầy trò vô danh còn ngơ ngáo không hiểu chuyện gì, thì từ những mái nhà xung quanh bảo tháp có vô số những con dơi vỗ cánh lao ra. Đàn dơi nhiều vô số kể vừa túa ra đã nhắm vào vô danh lao tới. Những con dơi khổng lồ này thực tế chẳng có gì đáng sợ trừ vẻ bề ngoài hổ báo, nhưng chúng được chọn làm sát trước chống địch cuối cùng thì tuyệt không đơn giản. Nhưng bên trong cây linh thiên bảo tháp này đang ẩn chứa cái quái gì mà triều đình và Thạch gia phải dùng trăm phương ngàn kế bảo vệ như vậy. To be continued.